Ẩn bên dưới những mái nhà lá có phần sập xệ này là loại cây được mệnh danh là vua của các loài dược liệu. Đó là nấm linh chi, hay còn được gọi bằng những cái tên mỹ miều khác như tiên thảo, nấm trường thọ hay vạn niên nhung. Các nghiên cứu khoa học chỉ ra rằng trong nấm linh chi không có nhiều chất dinh dưỡng cho calo như các loại nấm ăn khác. Nhưng nó có các dược liệu quý giá, có tác dụng ổn định đường huyết, giảm mệt mỏi, hỗ trợ thần kinh và đặc biệt là khả năng kiềm hãm sự tăng trưởng của tế bào ung thư. Y học cổ truyền Trung Quốc còn đặt nấm linh chi lên hàng thượng dược, vượt qua cả nhân sâm. Và giá thành của nấm linh chi theo đó cũng cao hơn rất nhiều so với các loại nấm khác, dao động từ 800.000 đến gần 2 triệu đồng mỗi kg. Để làm nấm linh chi thì so với các cái ngành nông nghiệp khác hoặc so với cái ngành nấm khác thì kinh tế nó cao hơn. Nó có cái khó khăn là nó đòi hỏi khoa học kỹ thuật, nó phải người phải chuyên sâu. Thì không khó khăn như vậy thì dẫn đến là nó sẽ có những cái hiệu quả cao hơn về kinh tế. Chẳng hạn là 1 hecta như là sầu riêng hay là măng cụt, nhôm chôm thì họ sẽ mang lại thu nhập thì nó không thể bằng là 1 hecta mà nuôi trồng nấm linh chi. Anh Nguyễn Văn Tuệ bắt đầu trồng nấm linh chi từ năm 2003 và được xem là một trong những người đầu tiên phát triển loại nấm quý giá này tại khu vực phía Nam. Nhiều bài báo thậm chí tôn vinh anh là vua nấm linh chi. Khí hậu của Việt Nam mình thì là nhiệt đới gió mùa, cho nên là nuôi trồng nó trời nó phú cho đất nước mình có đa dạng cái chủng loại nấm phát triển rất tốt, trong đó có nấm linh chi phát triển cho hàm lượng dược liệu cao và nuôi trồng với một cái quy mô lớn. Cái nguồn nhiên liệu thì nó sẵn có trong tự nhiên, như là cái mạch cưa của gỗ cao su hay là mạch cưa của tất cả các loại gỗ. Ngoài những công dụng với sức khỏe, giá nấm linh chi đắt đỏ một phần từ quy trình nuôi trồng đòi hỏi nhiều kỹ thuật khắt khe. Để chủ động điều kiện ánh sáng, nhiệt độ, độ ẩm, nông dân trồng nấm trong những bịch phôi thế này. Chúng được làm từ mùn cưa, chủ yếu là mùn cưa từ gỗ cao su và được hấp vô trùng ở nhiệt độ 100 độ C trong 8 đến 10 giờ. Sau khi để nguội từ 12 đến 14 tiếng, các bịch phôi sẽ được cấy meo, tức cấy giống nấm. Những bịch phôi sau đó sẽ được ủ trong 25 đến 30 ngày để tạo sợi, hay còn gọi là ủ nấm tơ. Khi tơ nấm lan ra khoảng 2/3 bịch phôi, người trồng sẽ chuyển bịch phôi sang những khu vực nuôi trồng, tháo nút bông và phun nước để đảm bảo độ ẩm trong nhà trồng nấm luôn đạt trên 80 đến 95% và nhiệt độ mát mẻ. Sau khoảng 7 ngày, mầm quả thể màu trắng xuất hiện ở cổ bịch nấm. Sẽ cần thêm khoảng 3 tháng nữa để những quả thể này trưởng thành. Khi ấy, quả thể sẽ chuyển sang màu đỏ sậm, không còn viền trắng ở quanh mép và bắt đầu xuất hiện một lớp bụi mỏng phía trên bề mặt tai nấm. Đó chính là bào tử nấm. Dù là loại nấm lâu năm, nhưng nấm linh chi được khuyến khích thu hoạch khi bắt đầu có bào tử, tránh để nấm bị gỗ hóa và làm suy giảm dược tính. Thì ta phải thu hoạch kịp thời để tránh tình trạng là nấm bị ẩm mốc và sâu bệnh. Và khi nấm linh chi chết mô thì cái cơ địa sinh trưởng của nó yếu đi, cho nên là phải thu hoạch kịp thời và để thu hoạch nhanh nhất để bảo quản. Nấm linh chi sau khi thu hoạch được phơi sấy ở nhiệt độ 45 đến 65 độ C trong khoảng 3 ngày. Việc sấy khô đúng cách có thể tăng thời gian bảo quản của nấm nhưng không ảnh hưởng đến hàm lượng dược liệu bên trong. Cũng giống như các loại nấm khác, nấm linh chi sinh sản theo hình thức phát tán bào tử ra ngoài môi trường. Lớp bụi dày bao phủ mặt nấm này đóng vai trò như hạt giống của cây. Trong tự nhiên,
Những hạt giống này sẽ được phát tán ra bên ngoài nhờ gió, côn trùng, động vật. Đến khi gặp điều kiện thuận lợi, bào tử nấm linh chi sẽ nảy mầm rồi phát triển thành cây nấm trưởng thành. Do là hạt giống nên bào tử nấm linh chi cũng mang trong mình những đặc điểm sinh học của cây bố mẹ. Các nhà khoa học còn chỉ ra rằng hàm lượng chất có hoạt tính sinh học trong bào tử nấm linh chi cao hơn 24% so với các tai nấm trong điều kiện lý tưởng. Điều này đủ tạo ra một cơn sốt đối với người tiêu dùng. Thay vì tìm mua tai nấm, họ có xu hướng ưa chuộng bào tử nấm linh chi hơn, và dĩ nhiên giá sản phẩm này cũng tăng vọt, có thể lên đến gần 13 triệu đồng mỗi kg, cao gấp nhiều lần so với tai nấm. Khi ra nghề tuổi nào mới nấm linh chi thì một số người tiêu dùng người ta rất xa lạ về cái nấm này. Người ta đặc biệt người ta nghĩ là đâu đó ở trong rừng từ năm 2003 đến năm 2009. Thì lúc đó cái tiềm thức người Việt Nam mình họ định vị cái linh chi đâu đó là họ chỉ nghĩ trong đầu là chỉ có Hàn Quốc thôi. Sau này thì truyền thông rồi gửi đi một hàng năm nên rất nhiều thông điệp, kể cả các nhà khoa học, báo chí gửi đi. Lúc đó thì mọi người tiêu dùng mới biết là cái nấm linh chi của Việt Nam có những cái dược liệu nó không những là nó chất lượng mà nó còn có thể cao hơn những cái nấm linh chi ngoại nhập. Trong khi đó là giá thành cho đến cái chất lượng sản phẩm thì nó rất chi là phù hợp với người tiêu dùng Việt. Bây giờ nấm linh chi Việt là có ở trên bản đồ của thế giới. Theo anh Tuệ, năng lực sản xuất nấm linh chi tại Việt Nam là không giới hạn. Những người trồng nấm còn đang chuẩn bị cho cuộc chơi lớn hơn, xuất khẩu ra nước ngoài. Nhưng với chiến lược truyền thông bài bản từ các quốc gia hàng đầu như Nhật Bản, Hàn Quốc, đây sẽ là bài toán không dễ dàng. Cái sức hạn, cái giới hạn sản xuất thì nó không có giới hạn, nhưng cái nhu cầu của tiêu thụ thì nó chưa được lớn. Thì nấm linh chi của Việt Nam mình là phải cạnh tranh với rất nhiều cái nấm linh chi của các cái quốc gia có tiên tiến, và không như vậy mà họ đã làm truyền thông có bề dày tới 10 đến 20 năm đi trước mình, cho nên là đó là cũng là một cái cản trở khó khăn cho nấm linh chi Việt. Xin hãy để lại bình luận bên dưới và đừng quên ủng hộ chúng tôi bằng cách nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Chúng tôi sẽ nỗ lực mang đến những video ngày càng thú vị hơn. Xin chào và hẹn gặp lại.